Chào mừng quý vị khách hàng đã quay trở lại với kênh siêu thị xe tải ô tô An Phước Đồng Nai. Một tin vui cực kỳ dành cho quý vị khách hàng đang có dự định đầu tư xe tải van. Bộ Tài chính đã ra quyết định giảm ngay lệ phí trước bạ xuống còn 2% đối với xe tải ô tô tải van. Với số người cho phép chở là 2 không kể tài xế. Mức thu trước là 6%, giảm hơn 50% lệ phí trước bạ. Và đây cũng là thời điểm vô cùng thích hợp để cho quý vị khách hàng lựa chọn cho mình một dòng xe tải van để đầu tư cho công việc vận chuyển hàng hóa của mình. Và quý vị khách hàng nào đang quan tâm dòng tải van Terraco thì đang có khuyến mãi ngay 5 triệu đồng trong tháng. Và dòng xe tải van SRM được nhà máy khuyến mãi lên đến 45 triệu đồng. Quý vị khách hàng nào đang quan tâm dòng xe tải van thì có thể đến trực tiếp với showroom ô tô An Phước tại địa chỉ chi nhánh 100 Võ Nguyên Giáp, Phước Tân, Biên Hòa, Đồng Nai, hoặc địa chỉ mới 48/14 Lê Thị Hoa, phường Tam Bình, Hồ Chí Minh, cạnh bên chợ đầu mối Thủ Đức. Hoặc có thể là liên hệ trực tiếp với kênh siêu thị xe tải ô tô An Phước Đồng Nai để được nhận tư vấn cũng như là báo giá chi tiết hơn.